Hi, xin chào cả nhà quay trở lại với kênh máy hàng của em Linh nha. Hôm nay thì em sẽ test luôn cái con máy hàng Lucky Star công suất là 285S này cho cả nhà mình tham khảo ha. Tại vì có rất là nhiều chú hỏi em á là Linh có cái dòng phân khúc nào mà máy hàng mít hai chế độ vừa mít vừa quen mà giá nó tầm khoảng cỡ 2 triệu đổ lại hay không con? Tại vì là những cái dòng kia nó hơi cao tiền, chú mua về chú xài gia đình á. Nên là chú chỉ còn một cái con máy là khỏe nè, bền nè, với lại là hàng được cho chú là hàng đồ mỏng như là inox hoặc là những cái bàn cái ghế ở nhà mà chú là ok rồi con. Thì bây giờ là mấy chú mà hôm bữa hỏi con thì nhớ xem hết cái video này nha. Con sẽ test thử cái con máy này trên, muốn đồ mỏng thì con sẽ test trên tôn mỏng 3 gem cho chú xem nè, coi thử là nó hàng có bị lủng hay không. Rồi con sẽ hàng sắt hộp 1 ly nha, sắt dày 5 ly để hàng kết cấu luôn, để xem thử là máy mít thì mình có hàng đồ dày được hay không. Và cái này là mọi người thấy quen không, cái này là một cái chân của cái cây phơi đồ á, em cắt ra. Cái này là bằng inox nha cả nhà, em cắt ra để em hàng cho cả nhà mình xem thử là máy mít thì mình có thể hàng được inox hay không ha. Hàng 4 cái vật liệu nha. Rồi đầu tiên thì em sẽ nói về cái con máy trước. Dòng này là đến từ Thái Lan nha cả nhà, và cái công suất của nó maximum lên là 285, nó rất là mạnh luôn. Nên là mình có đi làm nghề thì mình vẫn sử dụng cái con này được cho em. Và xác của nó rất là bự, không phải xác tầm trung, không phải xác mini đâu nha cả nhà. Cái con này thì nếu như mà máy không thì nặng đâu đó gần 4 kg, lắp cái cuộn hàng 1 kg vô nữa thì nó sẽ dao động là tầm khoảng cỡ 5 kg nha mấy anh. Đó, em lên lắp sẵn vô tí nữa là em sẽ hàng cho cả nhà mình xem. Bộ này thì mình sẽ sử dụng được cho em là hai loại cuộn là 0.8 và 1.0 loại 1 kg hoặc là nửa kg nha. Có hai cái chế độ hàng là mít ở phía trên và ở phía dưới là mình sử dụng chế độ hàng que cho em ha. Cái nút này là mình sẽ điều chỉnh cho em là cái độ mạnh của máy cũng như là cái tốc độ của dây tích hợp vào trong con máy này luôn nha. Đồng hồ nhảy số điện tử đó, cọc là 3 cọc rời này, mọi người thấy không, em gắm số mít vô là một cọc. Cái này là kẹp mát, còn cái này là hàng que nha. Khi mà từ chế độ mít muốn chuyển sang chế độ hàng que chỉ cần bấm xuống như thế này cho em là xài. Còn khi nào mà từ que muốn chuyển sang mít chỉ cần bấm lên mít là xài thôi nha, không cần phải tháo lắp dây, cực kỳ là tiện lợi cũng như là rất là đơn giản luôn ha. Rồi cái bộ này thì em Linh sẽ bảo hành cho mấy anh là 2 năm 24 tháng chính hãng, có tem chống hàng giả của nhà sản xuất luôn nha cả nhà. Và máy thì em sẽ giảm giá ngày hôm nay là từ 2,2 triệu, em giảm chỉ còn có 1.950.000 thôi. Và sẽ tặng kèm cho mọi người là tất cả những cái phụ kiện đi kèm là sẽ có cuộn hàng loại thuốc 1 kg nè, một cái kính hàng điện tử, một cái thước dây đo, 5 cái bec, một cái chụp, mo hàng cầm tay búa gõ xỉ và một đôi bao tay da chống nóng nha. Đó, rất là nhiều quà tặng cho cả nhà mình luôn, giá chỉ có 1.950.000 thôi. Nên là mọi người có nhu cầu thì nhớ alo cho em qua số điện thoại là 09837 09873 để em có thể gửi hàng về cho cả nhà mình nhé. Rồi bây giờ là em sẽ đi test máy nha. Đầu tiên là em sẽ test trước cái chế độ hàng mít nha cả nhà. Hàng mít thì bây giờ là em sẽ hàng trên sắt hộp trước nha mấy anh. Mọi người bấm lên cái chế độ hàng mít ở phía trên cùng cho em nè, điều chỉnh công suất về cho em là tầm khoảng cỡ 70. Tại vì là sắt hộp thì nó cũng rất là mỏng, mọi người chỉnh cái dòng hàng nhỏ lại để mình hàng ha. Rồi
mọi người thấy không, chỉ còn bóp co súng là mình hàng thôi. Sắt hộp mỏng thì mọi người chấm bon dùm cho em Linh nha. Bây giờ là em sẽ sử dụng một cái búa chà sỉ của trong máy, em sẽ chà cái lớp bụi ở phía trên đây cho cả nhà mình xem. Cái này nó sẽ không có sỉ giống như là hàng que đâu, nó chỉ có một cái lớp bụi mỏng thôi nha cả nhà. Bây giờ em sẽ chà ra ha. Dạ đây nha mấy anh, cái này là cái mối hàng mít của em Linh nè. Em là con gái, em chưa có hàng đều tay giống như là những anh thợ, nên là em chỉ hàng được như thế này thôi. Nhưng mà mọi người xem, rất là trắng sáng và rất là dễ hàng luôn, không có hề bị lủng một chút nào đâu ha. Cái này là sắt hộp nó cũng rất là mỏng luôn nha. Đó, đường hàng cũng rất là ok luôn. Rồi bây giờ em sẽ chuyển sang là em sẽ hàng nhôm, em sẽ hàng tôn mỏng nha cả nhà. Đây cả nhà ơi, sau khi mà em hàng tôn mỏng thì mọi người thấy nè, không sợ lủng nha. Về cái mối hàng ở phía sau rất là chắc chắn luôn. Đó, chỉ có mấy hàng mít mình mới sử dụng những cái vật liệu mỏng như thế này mình hàng được thôi, chứ còn que thì chắc chắn là mấy anh sẽ không có hàng được đâu nha. Rồi bây giờ là em sẽ tiến hành là em hàng qua cái cây inox nha cả nhà. Đó. Sau khi mà em lên hàng xong, đó, cái vật liệu này là vật liệu inox và mọi người thấy cái mối hàng inox của nó cực kỳ là đẹp không? Đó, rất là ok luôn nha. Về mấy anh cứ sử dụng những cái chân bàn chân ghế inox ở nhà mình đó, mấy anh cứ chấm hàng như thế này cho em, dạng công suất về nhỏ cho em là tầm khoảng cỡ 20 đến 25 thôi là mình có thể hàng được inox mỏng như thế này nha. Đó, mọi người thấy nó mỏng không? Mỏng cực kỳ luôn. Rồi bây giờ em sẽ chuyển sang em hàng kết cấu trên sắt dày nha cả nhà. Điều chỉnh công suất lên cho em là tầm khoảng cỡ 180 nha. Đó. Rồi. Đây, mọi người thấy em lên hàng không? Hàng kết cấu, hàng sắt dày cũng rất là ok luôn nha mấy anh, kéo liên tục không hề bị ngắt quãng, cũng như là không có hề bị giật nha. Bây giờ là em sẽ gõ cái mối hàng để cho cả nhà mình xem. Cái này nó chỉ có một cái lớp bụi thôi, mình chỉ cần gõ nhẹ ra như thế này để nó sẽ
văng bụi ra đi nha cả nhà. Vệ sinh rất là đơn giản. Này em chưa có chà luôn mà mọi người thấy nó sáng không, cực kỳ là đẹp luôn. Đó em chà đây nè. Đó, quá là ok luôn nha mấy anh. Hàng kết cấu y chang giống như là mình hàng que chuyên nghiệp luôn nha. Rồi bây giờ là em sẽ chuyển sang cái chế độ hàng que. Hàng que thì mọi người bấm xuống cái chế độ phía dưới là MMA dùm em, gắn cái kìm hàng que vô cái cọc ở chính giữa. Sau đó là mình sẽ điều chỉnh công suất để mình hàn. Bây giờ là em cũng sẽ hàn ở trên sắt hợp mỏng trước cho cả nhà mình xem ha. Đây, sắt hợp mỏng là em sẽ hàn trên cái sắt hồi nãy đây luôn. Rồi sử dụng cái đũa hàn là 2,5 ly nha mấy anh, 2,5 ly nha. Điều chỉnh công suất về cho em là 130. Rồi, máy chà cho em cái đũa 2,5 ly rất là ngọt luôn nha cả nhà ơi. Y chang như là mình hàng que, mấy hàng que thông thường vậy đó. Rồi em sẽ gõ cái mối hàng để cho mấy anh xem. Đây, mối hàng que của em Linh nè. Rất là sáng, rất là trắng và không có bị bọt khí đâu nha. Và mọi người thấy không, khi mà em ngồi ngay chỗ đây á, là nó bắt lửa liền, nên là cái chế độ bắt mát của nó cũng cực kỳ là tốt luôn ha. Rồi bây giờ em chuyển sang, em thử đi, em sẽ sử dụng cái đũa hàn to là 3,2 ly. Em sẽ thổi cái miếng sắt dày 5 ly này, coi thử là cái máy hàn mít mình có thổi được sắt hay không nha. Sử dụng cái đũa hàn to. Đó. Để nhiều anh cứ nói là cái máy hàn mít làm sao mà nó hàn que được, yếu nhớt. Rồi bây giờ em cho mấy anh coi thử là cái máy này nó có thổi nổi không nha. Đó, quá là mạnh luôn nha cả nhà, rất là ghê luôn. Cái này là sắt dày 5 ly nha, thổi một phát là nó sẽ đứt luôn cái miếng sắt như thế này. Thì tính ra là cái con này xài cái đũa hàn 3,2 ly rất là khỏe luôn. Mấy anh đi làm nghề cho em thì sử dụng cho em cái bộ này là rất là tuyệt vời. Mà tầm giá của nó rất là rẻ, nó chỉ có dưới 2 triệu thôi. Em xin báo giá lại một lần nữa, cái bộ này em Linh đang sale là chỉ còn có 1.950.000, tặng kèm đầy đủ phụ kiện như thế này. Về sẽ có hai cái chế độ hàng cho mình là mít que và có hai cái cọng dây để cho mình sử dụng hai chế độ đó luôn nha. Số điện thoại của em Linh là 0932 961100. Có nhu cầu thì nhớ liên hệ cho em qua cái số đó, hoặc có thể kết bạn bên Zalo, em sẽ tư vấn máy thêm cho cả nhà mình ha. Rồi xin chào cả nhà và hẹn cả nhà ở video tiếp theo nha. Bye bye.